Lâm Canh Tân thừa nhận bị Triệu Lệ Dĩnh thu hút. Lời chia sẻ đầy nước mắt của Phùng Thiệu Phong gây xôn xao dư luận. Một buổi chiều cuối tuần, mạng xã hội Weibo bất ngờ bùng nổ. Các trang giải trí lớn đồng loạt đưa tin Lâm Canh Tân lần đầu thừa nhận bị Triệu Lệ Dĩnh thu hút. Trong một buổi phỏng vấn, nam diễn viên điển trai không còn quanh co né tránh. Khi phóng viên đặt câu hỏi có phải anh từng rung động trước Triệu Lệ Dĩnh trong quá trình hợp tác không? Lâm Canh Tân thoáng im lặng, sau đó khẽ gật đầu. Nụ cười nhạt hiện lên trên gương mặt anh, nhưng ánh mắt lại phức tạp, có gì đó vừa kiêu hãnh vừa đau đáu. Phải, tôi thừa nhận, cô ấy là người phụ nữ đặc biệt, rất khó để không bị thu hút. Câu trả lời ấy như một quả bom rơi xuống làng giải trí. Ngay lập tức, Weibo, Douyin, các diễn đàn bùng nổ. Thật không ngờ Lâm Canh Tân lại dám thẳng thắn như thế. Vậy những tin đồn bấy lâu nay không phải vô căn cứ. Còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Anh ấy sẽ nghĩ gì khi nghe những lời này? Chỉ trong vòng 24 giờ, hashtag liên quan đến bộ ba thăng Triệu Lệ Dĩnh thăng Lâm Canh Tân thăng Phùng Thiệu Phong leo lên top 1 hot search, hàng trăm triệu lượt thảo luận nổ ra, fan hai bên tranh cãi kịch liệt. Một bên cho rằng đây chỉ là sự ngưỡng mộ nghệ sĩ với nhau, bên khác lại tin chắc tình bạn đã vượt quá ranh giới. Trong khi dư luận còn đang xôn xao, Phùng Thiệu Phong bất ngờ xuất hiện trong một sự kiện công khai. Anh diện vest đen, gương mặt gầy gò hơn trước, phóng viên dĩ nhiên không bỏ lỡ cơ hội, liên tục chất vấn về tin tức đang gây báo. Một khoảnh khắc, ống kính ghi lại được đôi mắt anh đỏ hoe. Phùng Thiệu Phong hít một hơi dài, rồi nghẹn ngào nói, tôi không trách ai cả, chỉ là có những điều khi đã từng có với nhau sẽ trở thành ký ức vĩnh viễn. Tôi hy vọng cô ấy hạnh phúc, dù là ở bên ai. Nói đến đây, giọng anh run lên, dừng lại vài giây mới có thể tiếp tục. Thật lòng mà nói, tôi vẫn còn quan tâm. Có thể nhiều người sẽ bảo tôi yếu đuối, nhưng tôi không che giấu được. Đó là sự thật. Câu nói ấy như một mũi dao xoáy vào trái tim người hâm mộ. Hình ảnh Phùng Thiệu Phong lau nước mắt ngay trên sân khấu nhanh chóng lan truyền khắp nơi. Dòng người hâm mộ lập tức chia thành ba luồng. Anh ấy thật sự yêu Triệu Lệ Dĩnh, nhìn nước mắt kia, ai mà không xót xa. Những người đứng về phía Lâm Canh Tân, thật ra giữa anh và cô ấy chỉ là cảm xúc thuần khiết. Thừa nhận sự thu hút đâu đồng nghĩa với việc chen ngang. Đây là chuyện cá nhân của họ, nhưng công chúng lại biến nó thành sóng gió. Rốt cuộc ai mới là người chịu khổ? Chính là Triệu Lệ Dĩnh. Trong tất cả, người khó xử nhất chính là Triệu Lệ Dĩnh. Cô chọn cách im lặng, nhưng im lặng đôi khi lại bị hiểu sai thành đồng tình, thành mặc nhận. Mỗi lần xuất hiện trước công chúng, cô vẫn mỉm cười, vẫn chuyên nghiệp. Nhưng sau ánh đèn sân khấu, là những đêm dài mất ngủ. Lâm Canh Tân đã dũng cảm nói ra. Phùng Thiệu Phong cũng không kìm được nước mắt. Còn mình thì sao? Mình phải đối diện thế nào? Câu hỏi ấy như vòng xoáy không lối thoát. Một buổi tối, trong hậu trường, khi đoàn phim đã ra về, Lâm Canh Tân tìm gặp Triệu Lệ Dĩnh. Anh nhìn thẳng vào mắt cô, giọng đầy quyết tâm. Anh không hối hận vì đã thừa nhận, anh không muốn trốn tránh mãi, nhưng em đừng lo, anh sẽ không làm điều gì khiến em khó xử. Triệu Lệ Dĩnh khẽ run rẩy, nhưng anh có biết những lời anh nói đã gây ra bao nhiêu sóng gió không? Anh mỉm cười buồn, sóng gió anh chịu được, anh chỉ sợ em phải gánh thay anh. Trong khoảnh khắc ấy, đôi mắt cô long lanh, một sự giằng xé mãnh liệt dâng lên, tình bạn chân thành hay tình cảm sâu kín. Các tờ báo không ngừng mổ xẻ, người ta so sánh ánh mắt Lâm Canh Tân nhìn Triệu Lệ Dĩnh trong hậu trường với ánh mắt Phùng Thiệu Phong năm xưa khi nắm tay cô trên thảm đỏ. Những bức ảnh quá khứ, những clip cắt ghép được lan truyền chóng mặt tạo thành tam giác tình cảm, khiến cả ba người không cách nào thoát khỏi. Thậm chí có nhà báo bình luận đây là câu chuyện hiếm hoi trong làng giải trí, một người dám thừa nhận, một người không giấu nổi nước mắt, còn người ở giữa thì chọn cách im lặng. Chính sự im lặng ấy khiến dư luận càng tò mò. Đêm hôm đó, Phùng Thiệu Phong viết một dòng trạng thái ngắn trên Weibo, có những chuyện buông tay không có nghĩa là không còn yêu, chỉ là người kia xứng đáng với những điều tốt đẹp hơn. Bài viết nhận về hàng triệu lượt chia sẻ, người hâm mộ khóc nức nở, thương cho người đàn ông từng là một nửa của Triệu Lệ Dĩnh. Trong khi đó, Lâm Canh Tân vẫn kiên định, tôi nói ra không phải để được gì, chỉ là không muốn cả đời phải giấu kín. Hai thái cực cảm xúc, một người đau khổ rơi lệ, một người dũng cảm đối diện đẩy câu chuyện lên đỉnh điểm. Giữa tất cả, Triệu Lệ Dĩnh là người duy nhất giữ im lặng đến tận cùng. Nhưng im lặng không có nghĩa là trái tim không lay động. Trong một cuộc phỏng vấn ngắn, khi được hỏi về mối quan hệ với hai nam diễn viên, cô chỉ khẽ đáp, tôi trân trọng tình cảm của cả hai, và tôi hy vọng khán giả có thể để chúng tôi là những người bình thường, cũng có hạnh phúc, cũng có nỗi đau. Câu trả lời ngắn ngủi, nhưng đủ khiến hàng triệu người rơi nước mắt. Sóng gió rồi cũng qua đi, nhưng câu chuyện này để lại dư âm khó phai. Một Lâm Canh Tân thẳng thắn, dám thừa nhận cảm xúc thật. Một Phùng Thiệu Phong yếu mềm nhưng chân thành, không giấu nổi nước mắt.
và một Triệu Lệ Dĩnh kẹt giữa hai luồng tình cảm, chỉ biết chọn cách im lặng để bảo vệ chính mình. Giới truyền thông gọi đây là bộ ba định mệnh của làng giải trí Hoa ngữ. Tin tức về Lâm Canh Tân, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ngày một nóng. Hàng loạt tờ báo giải trí khai thác sự việc đến tận cùng, thậm chí còn soạn cả dòng thời gian, tình cảm tam giác với những mốc quan trọng. Ngày Lâm Canh Tân thừa nhận, ngày Phùng Thiệu Phong bật khóc, ngày Triệu Lệ Dĩnh im lặng. Mạng xã hội thì chia làm hai cực rõ rệt, một bên tin chắc rằng giữa Lâm và Triệu đã có những rung động vượt ngoài màn ảnh, những ánh mắt, nụ cười, cái chạm tay đều chứng minh điều đó. Bên kia lại cho rằng tất cả chỉ là dư luận thổi phồng, rằng người đáng thương nhất chính là Phùng Thiệu Phong, một người đàn ông yêu nhiều nhưng mất nhiều hơn được. Fan hâm mộ không ngừng công kích lẫn nhau, thậm chí kéo nhau vào tận trang cá nhân của các diễn viên để lại lời bình luận. Nhiều tin đồn xuất hiện, nào là Lệ Dĩnh đang cân nhắc giữa quá khứ và hiện tại, nào là Lâm Canh Tân âm thầm theo đuổi, nào là Phùng Thiệu Phong vẫn chưa buông tay. Giữa biển tin ấy, sự im lặng của Triệu Lệ Dĩnh càng khiến mọi người thêm phần tò mò. Im lặng đôi khi chính là câu trả lời khó đoán nhất. Đêm ấy, phim trường, giữ Phượng Hành, vắng người. Sau khi quay xong cảnh cuối, mọi nhân viên đã ra về. Chỉ còn lại Triệu Lệ Dĩnh ngồi lặng trong góc, đôi mắt nhìn xa xăm. Lâm Canh Tân bước đến, tiếng bước chân anh vang khẽ trên nền gạch, nhưng đủ khiến cô giật mình. Em còn chưa về sao? Anh hỏi. Em muốn ngồi thêm một chút. Cô đáp, giọng nhỏ đến mức gần như chỉ là tiếng thở. Khoảnh khắc im lặng kéo dài, gió đêm thổi qua, cuốn theo mùi hoa dại ven phim trường. Lệ Dĩnh, giọng Lâm trầm xuống, em có giận anh không? Vì những lời anh đã nói. Cô quay sang, ánh mắt thoáng run rẩy. Anh có biết những gì anh thừa nhận khiến mọi thứ xáo trộn thế nào không? Cả em, cả anh, cả người khác nữa. Anh mỉm cười buồn. Anh biết, nhưng anh không hối hận, thà một lần nói thật, còn hơn mãi mãi chôn giấu. Trong bóng đêm, ánh mắt anh sáng lên, thành thật, tha thiết. Lệ Dĩnh không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn xuống bàn tay mình. Một cảm giác mơ hồ lan tỏa, vừa ấm áp vừa khiến tim cô nhói đau. Ở một nơi khác, Phùng Thiệu Phong ngồi trong căn phòng tối. Điện thoại trên tay anh sáng lên với hàng loạt thông báo tin tức. Bài báo nào cũng gắn tên anh cạnh hai người kia như một nhân vật không thể thiếu trong tam giác định mệnh. Anh khẽ bật cười, nhưng trong tiếng cười có nước mắt. Hóa ra mình chỉ còn là một nhân vật phụ trong câu chuyện tình cảm của họ. Anh thì thầm. Khi trả lời phỏng vấn, anh đã cố mạnh mẽ, đã cố che giấu cảm xúc. Nhưng trong đêm khuya, khi không còn ai bên cạnh, sự thật phơi bày rõ ràng. Trái tim anh vẫn chưa hề buông bỏ. Hình ảnh về Lệ Dĩnh những ngày mới cưới ùa về, nụ cười hiền, ánh mắt dịu dàng. Những buổi tối cả hai ngồi bên nhau bàn chuyện gia đình. Tất cả giờ chỉ còn là ký ức. Phùng Thiệu Phong siết chặt điện thoại như muốn níu giữ chút hơi ấm còn sót lại từ những ngày xưa cũ. Vết nứt trong tim anh, dẫu không ai thấy, nhưng đã sâu đến mức khó có thể hàn gắn. Ít cắt biết, Lâm Canh Tân có một thói quen, mỗi khi không thể nói trực tiếp, anh sẽ viết. Trong ngăn kéo bàn làm việc của anh, có hàng chục lá thư chưa từng được gửi đi, tất cả đều viết cho Triệu Lệ Dĩnh. Em có biết, khi em cười, cả thế giới của anh sáng lên không? Anh không dám tiến thêm một bước, vì sợ em sẽ lùi lại. Nếu có một ngày em cần, chỉ cần gọi tên anh sẽ đến. Những dòng chữ nguệch ngoạc nhưng chan chứa tình cảm, anh chưa từng có đủ can đảm trao cho cô. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong cũng viết, trong một cuốn sổ nhỏ, anh ghi lại từng kỷ niệm, từng lời muốn nói với Lệ Dĩnh. Nhưng cuốn sổ ấy chỉ được cất giữ trong ngăn tủ, chưa bao giờ trao tận tay cô. Hai người đàn ông, hai cách yêu khác nhau, nhưng đều chọn cách giữ lại cho riêng mình. Những lá thư không gửi, những lời không nói trở thành minh chứng thầm lặng cho một tình yêu không trọn vẹn. Một sự kiện giải trí lớn được tổ chức tại Bắc Kinh. Trùng hợp thay, cả ba cái tên Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân và Phùng Thiệu Phong đều góp mặt. Khi Lệ Dĩnh bước lên thảm đỏ, ánh đèn flash lóe sáng rực rỡ. Cô đẹp đến mức khiến khán giả ngỡ ngàng, chiếc váy trắng lấp lánh khiến cô tựa như một vì tinh tú. Phùng Thiệu Phong đứng ở góc khác, lặng lẽ dõi theo, ánh mắt anh tràn đầy cảm xúc, như thể muốn nói điều gì nhưng không thể. Rồi Lâm Canh Tân xuất hiện, ánh mắt anh và Lệ Dĩnh chạm nhau, chỉ một khoảnh khắc, nhưng đủ để phóng viên ghi lại. Hình ảnh đó ngay lập tức gây bùng nổ, ánh nhìn tha thiết, có chút ngập ngừng, có chút dịu dàng khiến dư luận càng tin vào phim giả tình thật. Khoảnh khắc ba con người cùng hiện diện trên một sân khấu trở thành tiêu điểm của đêm hôm ấy. Và trong lòng mỗi người là một cơn sóng ngầm không ai biết. Sự kiện kết thúc, ánh đèn tắt dần, Bắc Kinh về đêm lạnh lẽo. Triệu Lệ Dĩnh ngồi một mình trong phòng khách sạn, tháo lớp trang điểm, nhìn gương mặt mộc của mình phản chiếu, cô khẽ chạm vào khóe mắt, nơi nước mắt vừa rơi xuống. Ở một nơi khác, Lâm Canh Tân lái xe lang thang qua những con phố vắng. Trong đầu anh vang vọng câu hỏi, liệu em có từng nghĩ đến anh như cách anh nghĩ đến em không? Còn Phùng Thiệu Phong,
Anh ngồi lặng trong căn phòng tối, nghe lại một bài hát cũ, bài hát mà ngày trước anh và Lệ Dĩnh từng cùng nhau ngân nga. Nỗi đau ùa về, khiến anh không kìm được mà bật khóc. Ba con người, ba nơi trốn, ba nỗi niềm, khi màn đêm buông xuống, tất cả đều trở về với sự cô đơn. Thời gian trôi đi, sóng gió truyền thông rồi cũng lắng xuống. Tin tức mới xuất hiện, dư luận lại chuyển hướng, nhưng vết thương trong lòng ba người vẫn còn đó. Lâm Canh Tân tiếp tục với sự nghiệp, vẫn mạnh mẽ trước ống kính, nhưng phía sau ánh đèn, anh vẫn âm thầm giữ những lá thư không gửi. Phùng Thiệu Phong dần ít xuất hiện, chọn lối sống lặng lẽ, nhưng mỗi khi nhắc đến tên Triệu Lệ Dĩnh, ánh mắt anh vẫn không giấu nổi sự xót xa. Triệu Lệ Dĩnh thì im lặng, tiếp tục công việc, tiếp tục tỏa sáng, nhưng trái tim cô cũng đã chất chứa những mảnh vỡ khó lành. Câu chuyện kết thúc mà không có hồi kết, không ai là kẻ chiến thắng, chỉ còn lại những cảm xúc chân thật, những yêu thương dang dở, những giọt nước mắt và những câu hỏi bỏ ngỏ.